nữa. Nước Việt quê hương chúng ta, văn hóa truyền thống chúng ta, cha ông đến lại ngàn đời. Nếu sống quên đi cuộc đời, quên đi cuộc sống văn hóa, chạy theo đời sống xa hoa, thì những thứ ta thấy hôm nay sẽ mãi được đẹp theo gió cuốn bay tầm về nơi phương xa. Yêu lắm nơi đây, bao nhiêu thương anh trao em. Yêu lắm nơi đây, nghe bờ bằng cho quanh em.